những xúc xích nè các bạn. Để mình coi bao nhiêu. À 10 cây các bạn. Thì giờ 10 cây thì giờ mình bắt đầu mình ăn nha các bạn. Giờ mình mời các bạn cùng ăn nha. Mình thì nãy rửa tay nên mình bóc nha các bạn, nên mình có được bóc nha các bạn. Đó bạn, đó các bạn, mời các bạn cùng ăn nha. Ngon lắm các bạn ơi. Ngon lắm các bạn. Mình mới vừa ăn thử miếng xúc xích này các bạn, nó ngon lắm. Giờ mình ăn tiếp nha. Ngon lắm các bạn. Mình thì chấm tương ớt Chinsu các bạn, chấm tương ớt Chinsu á. Tại nhà mình á ăn tương ớt Chinsu quen rồi các bạn. Mời các bạn cùng ăn luôn nha. Giờ mình ăn tiếp nha các bạn. Mình ăn xúc xích tiếp nha. Chào các bạn, để mình uống nước đậu nè. Nhà mình đang uống nước đậu không được. Tại bà ngoại mình nói uống nước đậu vô tốt lắm á, uống nước đậu vô là không có bệnh đồ, không có bệnh hoạn đồ các bạn.
hột mì cung đình đó các bạn, nó có hành đồ các bạn, có hành đồ ăn ngon lắm các bạn. Xúc xích á, thì xúc xích này chắc làm từ thịt heo đó các bạn. Video đến đây cũng được rồi nha các bạn. Nếu các bạn thấy video này hay á thì các bạn hãy nhấn like và chuông và chia sẻ và nhấn đăng ký nha các bạn. Xin chào các bạn.